Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 68, sau khi Vương Lâm cùng đồng đội tới được nơi mình cần, đang cãi nhau thì đột nhiên phía xa xuất hiện một đạo thân ảnh ầm ầm rơi xuống. Ngay khi hắn ta xuất hiện, kinh khí trên người hắn ta tỏa ra đã liền hất bay Sắt Hổ và Hồng Điệp ra xa, trên miệng cả hai cũng đồng thời thổ huyết. Thấy vậy, Sắt Hổ cười nói: "Ngũ Hành Tông Chu Giật sao?" Nghe thế, Chu Giật cười hỏi: "Tiểu tử, người biết ta ư?" Không chần chừ, Sắt Hổ đáp: "Tên tuổi của tiền bối sao có thể không biết chứ, vạn bối Sắt Hổ Cự Ma tộc bái kiến tiền bối." Nghe vậy, Chu Giật gật đầu, sau đó hắn nhìn Vương Lâm nói: "Tiểu tử, dọc đường đi có lẽ đã sớm phát hiện ta rồi phải không? Vạn bối chỉ là vô tình cảm nhận được mà thôi. Quan tài ngọc đã bị ta lấy đi rồi, nếu như không sợ thì hãy thử tới tầng thứ 3 một lần, cửa vào chính là thủy đàm." Lời ông vừa dứt thì đúng lúc đó, từ cửa động phía trên đột nhiên phát ra những âm thanh phá không, sấm chớp mang theo dị tượng xuất hiện. Trong nháy mắt, một bóng người già nua đã từ vòng xoáy kia đáp xuống rồi cười nói: "Ha ha, ở nơi này đông vui quá nhỉ." Nghe vậy, Chu Giật nhìn lão ta hỏi: "Các hạ theo ta tới đây có ý đồ gì không?" "Ý đồ thì không, chỉ là có chút hứng thú với tầng thứ 3 ở đây mà thôi." Nghe vậy, Chu Giật hừ lạnh một tiếng, ngay sau đó, hắn liền lao xuống thủy đàm. Thấy thế, lão già kia cũng theo sau. Nhìn hai người kia rời đi, Sắt Hổ nhìn Vương Lâm nói: "Tăng huynh, ngươi muốn thăm dò một chuyến hay rời khỏi đây?" "Hổ huynh, hai người kia là ai vậy?" Người áo đỏ chính là Chu Giật, còn người còn lại là Tôn Thái. Bọn hắn đều có tu vi anh biến kỳ, thực lực thâm sâu khó dò. Nghe vậy, Vương Lâm chợt ngẩn ra. Thấy thế, Sắt Hổ liền rủ anh ấy cùng Hồng Điệp đi tới tầng 3 xem thử. Tới đây, Vương Lâm trầm ngâm một lát rồi gật đầu. Sau đó, hai người mau chóng bay vào trong động sâu dưới thủy đàm, Hồng Điệp cũng theo sau. Nháy mắt, ba người đã rơi xuống tầng 3. Rất nhanh, cả ba liền nhận thấy ở nơi này có rất nhiều tiên giới khí xuất hiện. Không chậm trễ, Hồng Điệp cùng Sắt Hổ và Vương Lâm cũng mau chóng lấy ra pháp bảo thu tiên giới khí lại. Nhưng chẳng bao lâu sau, bỗng nhiên từ đằng xa truyền tới những đợt âm thanh cực lớn. Chu Giật nhìn lão quái kêu quát: "Lão già, ngươi không đi hấp thu tử khí mà cứ đi theo ta vậy, còn tiến tới đừng trách ta. Trên người ngươi có tử khí, hiển nhiên là ta muốn đi theo ngươi rồi." Dứt lời, lão quái Tôn Thái cũng liền gầm lên. Ngay sau đó, lão ta liền vung tay lên rồi phóng ra một bàn tay khổng lồ chộp về phía trước. Đối diện với nó, Chu Giật vẫn lẳng lặng, thân hình khẽ chuyển, một luồng ánh sáng năm màu rực rỡ bất chợt hiện ra rồi bao phủ lấy cơ thể. Trong khoảnh khắc bàn tay kia đánh vào luồng ánh sáng, một vụ chấn động cũng ầm ầm bạo phát, làm kinh khí vang mạnh ra xung quanh. Mỗi nơi kinh khí đi qua, không trung cũng liền bị càn quét, tinh thể băng vỡ nát sau đó bay tứ tán và bị hất bay ra xa. Thế nhưng hai bên không ai hơn hai, chỉ thấy xung quanh bắt đầu xuất hiện những trận dao động mãnh liệt đang tỏa ra. Thấy vậy, hai người kia mặt cũng liền biến sắc. Rất nhanh, Chu Giật cũng liền vận lực phá tan bàn tay quỷ dị của Tôn Thái. Ngay sau đó, kim quang ngũ sắc cũng liền ngưng tụ lại quanh người. Sức ép kia làm Tôn Thái cũng phải nhíu mày. Đến đây, Vương Lâm lẩm bẩm nói: "Nếu hai người họ thật sự động thủ thì chỉ sợ mảnh vỡ tiên giới này sẽ tan vỡ." Dứt lời, anh ấy nhìn về phía xa thì đã thấy Chu Giật gằn giọng rồi hướng về phía Tôn Thái nói: "Nếu như ngươi muốn cùng ta giao thủ, vậy thì nơi này có 6 tầng toái phiến cũng sẽ sụp đổ, cho dù là vấn đỉnh cũng không thoát được đâu." Nghe được tin này, lão quái kia giật mình. Ngay lập tức, hắn ta thanh âm vang lên đáp: "Tiểu nha đầu, mượn ngươi một chút." Dứt lời, lão ta liền phóng ra một đoàn ánh sáng về phía Hồng Điệp và chui vào trong cơ thể nàng. Thấy vậy, nữ nhân kia giật mình. Ngay lập tức, cô ta liền nhìn Tôn Thái nói: "Tiền bối, chiếc vòng này ngươi cũng biết chứ, nếu như ta bỏ mạng ở đây, nó sẽ nổ tung, ngươi không thoát được đâu." "Tiểu nha đầu, ngươi yên tâm, ta sẽ không lấy mạng ngươi đâu." Dứt lời, lão lại hướng về phía Chu Giật cười nói: "Chu Giật, ta lấy thân thể của nữ tử này chiến đấu với ngươi, ngươi cũng dùng thân thể một trong hai tên kia ứng chiến đi." Nghe vậy, Chu Giật nhìn về phía Sắt Hổ nói: "Ngươi, lại đây, làm phân thân cho ta, không những không mất mạng, còn có thể cảm nhận được ý cảnh." Dứt lời, phía sau lưng Chu Giật cũng liền xuất hiện một cái hư ảnh chân thân khổng lồ. Ngay sau đó, hư ảnh kia dần hóa thành những luồng ánh sáng chói mắt, rồi cứ thế dung nhập vào cơ thể Sắt Hổ, khiến hắn ta kinh ngạc. Phía bên kia, Tôn Thái cũng liền hành động. Từ nơi hắn đang ngồi, một con tử long kỳ dị đã liền bay ra, rồi cất tiếng gầm thét lao thẳng vào bên trong cơ thể Hồng Điệp. Nhất thời, nó liền biến Hồng Điệp thành một con người khác, tóc tai bên ngoài cơ thể cùng ánh mắt như biến thành một con ma với hai mắt đỏ ngầu cùng bộ dáng đầy sợ hãi. Thấy vậy, Vương Lâm liền quay đầu rời đi thì đột nhiên Hồng Điệp nhờ lão quái Thi Âm Tông bắt anh ấy lại. Nghe thế, Vương Lâm lạnh lùng nói: "Hồng Điệp, nếu như ngươi muốn nơi này nổ tung thì cứ thử xem." Dứt lời, anh ấy liền lôi cấm phiên ra. Chỉ trong nháy mắt, đạo cấm chế cuối cùng đã chuẩn bị đánh xuống. Thấy Vương Lâm có thể dẫn ra thiên kiếp, hai tên anh biến kỳ cũng không dám manh động. Cuối cùng, bọn hắn đành phải để Vương Lâm tự do xem bọn họ giao chiến. Còn nam nhân kia, rất nhanh, anh ấy đã chọn một nơi cách xa 4 người rồi ngồi xuống. Theo ánh mắt anh ấy nhìn về phía xa, giờ khắc đó, Hồng Điệp trên người đã liền tỏa ra khí tức khủng bố, 4 con linh thú đại diện cho 4 nguyên tố xuất hiện.
Phía xa kia, thân ảnh của Sứt Hổ cũng nháy mắt hóa khổng lồ. Ngay sau đó, hai người cũng liền lao vào nhau mà giao chiến. Cứ thế, cuộc chiến diễn ra vô cùng gay cấn và ngang sức. Cuối cùng, cầm cây chùy khổng lồ trong tay, Sứt Hổ liền gầm lên rồi đập mạnh xuống. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ kinh thiên động địa mang theo ánh sáng kinh người bạo phát, bao trùm khắp nơi nơi. Giờ khắc đó, từng trận rung động bạo phát khiến xung quanh đất đá như muốn vỡ tan, rung động tản ra khiến nơi đây như hứng phải một trận động đất. Đến khi khói bụi qua đi, chỉ thấy Sứt Hổ đổ bịch xuống đất, vẻ mặt tái nhợt, mặt cắt không một giọt máu, Hồng Điệp cũng vậy. Thế nhưng, chưa để mọi người hết kinh ngạc, ngay khi cuộc chiến tưởng chừng như kết thúc thì phía xa, cái lão Tôn Thái đã tung ra một chảo chộp về phía Chu Giật rồi. Sau đó, hắn rạch một đường vào túi trữ vật muốn lấy thi cốt ra. Khoảnh khắc túi trữ vật tan vỡ, từ trong đó rất nhiều đồ bay ra, trong đó có một tòa bảo tháp liền bị Tôn Thái tóm lấy rồi lôi về. Thế vậy, Chu Giật gầm lên một tiếng thê lương quát: "Đình Nhi, ta quyết không để bất kỳ người nào mang nàng rời xa ta." Dứt lời, nguyên thần ly thể phóng ra đuổi lấy bảo tháp đang từ từ biến hóa, rồi hiện ra hư ảnh một nữ nhi, đó chính là người Chu Giật yêu thương nhất. Tới đây, Chu Giật thiêu đốt chính bản thân mình liều mạng cùng lão Tôn Thái kia giao chiến. Sau khắc đó, lão đầu Tôn Thái nhìn cặp mắt đỏ như máu của Chu Giật, trong lòng cũng cảm thấy run rẩy. Bất chợt, trên miệng lẩm bẩm nói: "Thiêu đốt nguyên thần sao?" Cảm nhận được nguy hiểm, lão ta dùng tốc độ nhanh nhất mà vọt thẳng lên bầu trời, rồi bay đi như tên bắn thoát khỏi nơi này. Thế nhưng, mặc kệ tên kia, Chu Giật thì gầm lên, hắn ta quát lớn nói: "Trả Đình Nhi lại cho ta!" Dứt lời, hắn ta liền lao lên. Đến nước này, lão đầu kia cũng đành phải ném trả lại Chu Giật cỗ thi thể kia. Thế vậy, Chu Giật nước mắt giàn giụa ôm lấy cỗ thi thể ấy. Ôm chặt thi thể Đình Nhi vào trong tay, trên miệng Chu Giật liên tục gào thét. Xung quanh cơ thể hắn ta, không gian cũng xuất hiện những vết rách kỳ dị, có vẻ như nơi đây cũng sắp sụp đổ. Thế nhưng, Chu Giật thì vẫn đứng đó mặc cho bốn người đang nhìn chằm chằm vào mình. Tuy nhiên, không gian nơi này cũng dần tan vỡ và không thể chống cự được nữa. Đến đây, Vương Lâm ánh mắt hoàn toàn tập trung vào Hồng Điệp. Bất chợt, cơ thể anh ấy hóa thành chùm sáng, phóng thẳng về phía nữ nhân kia. Sau đó cấm phiên kẽ động, lấy Vương Lâm làm trung tâm, một cái trận pháp cũng liền hiện ra. Ngay lập tức, một con hắc long khổng lồ đã lao về phía trước công kích Hồng Điệp. Thấy vậy, thân thể Hồng Điệp đang ngã ngồi dưới mặt đất kia chỉ biết hét lớn nói: "Tàng Ngưu, người muốn làm gì?" Lời vừa dứt thì con hắc long đã lao tới trước mắt, rồi há cái miệng lớn gầm lên, khiến Hồng Điệp trợn mắt vì hoảng sợ. Tới đây, cô ta cũng đành phải liều mạng. Rất nhanh trong tay Hồng Điệp, pháp bảo đã liền tung ra trói lại con hắc long kia. Thế nhưng tích tắc sau, chỉ thấy Vương Lâm đã cầm trường thương lao tới. Tới đây, Hồng Điệp lấy vòng ngọc cản trường thương. Trong khoảnh khắc va chạm, cơ thể Hồng Điệp liền bị bắn ngược về phía sau, trên miệng phun ra một ngụm huyết sắc, gương mặt tái nhợt đi. Tới đây, Hồng Điệp gằn giọng nói: "Tàng Ngưu, ta là đệ tử nòng cốt của Chu Tức Quốc, nếu ngươi lấy mạng ta, ngươi cũng không yên đâu." Đến đây thì hết tập 69 Tiên Nghịch. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 70 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!